Bây giờ hai chàng trai của chúng ta sẽ hái bông đậu biếc. Wow, you have many more now. Rồi, chào mừng mọi người. Hôm nay là buổi sáng thứ hai ở nhà Úc Trinh Homestay. Không gian đây rất là thoáng luôn, rất là rộng luôn. Và phía trước là như Long đã quay cho các bạn thấy đây ha, là một con sông rất là rộng, đó là sông Cửa Đại. Cực kỳ rộng, rộng hơn ở dưới Vĩnh Long nữa. Ở Úc Trinh Homestay Bến Tre thì chỉ có tổng cộng 12 phòng ha. Rồi, bây giờ các bạn theo Long đi xuống nhà bếp nha. Đây. Rất là thích ở đây, rất là thoáng các bạn. Các bạn ơi, đây là gian nhà bếp của Úc Trinh Homestay Bến Tre nha các bạn. Đây là manager, quản gia của nhà. Long cực kỳ thích cái gian bếp ở nhà Úc Trinh ha. Kể cả Vĩnh Long hay là Bến Tre thì cũng sẽ có một cái mô típ giống như nhau. Rất là sạch sẽ luôn mọi người ơi. Đó, đây là những cái tấm thớt rất đặc biệt để mà dành cho cái cooking class vào buổi tối. Giống như cái video mà bữa Long làm ở bên Úc Trinh Vĩnh Long á, thì Long có nói các bạn rồi, ở trong không gian nhà bếp thì ngoài việc sử dụng bếp ga trong những trường hợp là nấu nướng nhanh để phục vụ nhanh cho khách á, mọi người vẫn vẫn chọn cái không gian bếp truyền thống như thế này, sử dụng củi ở trong vườn luôn. Đó, có gì dùng nấy và nó rất là truyền thống ha. Ở đây thì các bạn thấy nè, đó, có khuôn đổ bánh khọt, bánh xèo luôn nè. Và cứ mỗi một cái nhà như vậy thì sẽ có một chị quản lý, thực ra nói là quản lý mà chị làm rất là nhiều công việc luôn. Từ đi chợ, dọn dẹp, rồi nấu nướng, rồi chỉ cho mọi người cách nấu nướng. Đây chị Xíu nha, chị Xíu làm cho Úc Trinh lâu chị 8 năm rồi. Ok. Đó, chị Xíu là người Bến Tre, nhưng mà chị xuống dưới Vĩnh Long làm một thời gian rất là dài và mới quay trở lại Bến Tre để mà làm cho cái nhà mới này được 2-3 tháng chị Xíu hả? Đó, khoảng được tầm 2-3 tháng rồi đó. Sau Tết là chị Xíu về đây để phụ trách cái nhà này luôn. Buổi sáng chị Xíu đi chợ rất là sớm. Mấy giờ chị Xíu đi chợ? 5 giờ rưỡi. Buổi sáng 5 giờ rưỡi chị Xíu đã dậy rồi. Mà các bạn biết không, hôm qua phải 11 rưỡi, 12 giờ chị mới ngủ, tại dọn dẹp xong tất cả mọi thứ, rửa ráy rồi các thể loại luôn. Đó, lên giường ngủ chắc phải tầm 12 rưỡi 1 giờ sáng ha. Rồi 5 giờ rưỡi sáng là chị phải đi chợ. Đó, thì các bạn biết không, ngoài cái việc mà nấu nướng đồ ăn cho khách thì các chị còn phục vụ cả đồ ăn cho nội bộ. Khi mà tụi Long dùng cái cụm từ nội bộ nghĩa là hướng dẫn viên, các anh chị lấy tàu, các anh chị hướng dẫn viên địa phương. Trưa nay là mình sẽ ăn cái món mì Ý. Wow. Nói chung là đồ ăn cơ bản là đồ ăn truyền thống của địa phương thôi, nhưng mà mình cũng sẽ có những cái món mình gọi là fusion đó, mình kết hợp mì Ý nhưng mà nó sẽ kiểu Việt Nam nè. Đúng không? Rồi bây giờ Long sẽ cho các bạn thấy cái bữa sáng ở Mekong như thế nào nha. Xoài nè, đây. Đó, bánh da lợn nè. Rồi chuối cao nè. Rồi cái này là món gì đây? Xôi lá cẩm nè. Xôi lá cẩm nè. Rồi củ mì nữa các bạn. Rồi củ mì đây luộc mà có màu vàng vàng hay ghê. Đó. Rồi bánh mì nè, hấp dẫn cho. Thường là ở đây thì phục vụ khách Tây là chủ yếu các bạn ha. Thì thường là ở đây sẽ phục vụ cái món ăn rất là basic luôn, là bánh mì với trứng ốp la. Hoặc là khách có thể ăn bánh mì với lại cheese, với các loại jam các bạn ha, các loại mứt. Rồi mọi người ơi, hôm nay là buổi sáng thứ hai ở nhà Úc Trinh. Và nhân vật áo vàng kia chính là nhân vật mà mình nói rất là nhiều 8.000 lần. Thì hồi nãy Long đã giới thiệu các bạn rồi, cái bữa ăn sáng rất là gọi là rất là truyền thống, rất là gọi là đặc trưng, typical của miền Tây luôn, các loại bánh rồi bánh mì này kia ha. Rồi cái món xôi mà cái xôi lá cẩm hồi nãy nói rồi. Cái bánh. Bánh gì bánh trọng là cái bánh phồng nếp. Đó, rồi mọi người thấy không? Đó. Mình có ở đây. Đây là khoai mì nấu mà nấu với nước cốt dừa và đường mía. Đặc biệt người ta chấm thêm một miếng nước màu dừa để có cái màu đẹp như vậy. Mà nước dừa nó thấm vô trong. Okay. Okay guys, so we get ready for the bike tour today. Right, cycling around the island. It's gonna be a great experience for the second day. So how far you think you're gonna go today? How many kilometers? Going 7 kilometers. 7 kilometers? Yeah. Alright. But you think that you can even go further than that? Like, Well, I don't like biking. I'm not very good at it. Okay. So we'll see. Are you guys ready for the bike? Yay, cool. Great. Rồi chúng ta đang đạp xe đạp trên Cù Lao Tam Hiệp mọi người ơi. Đây là một cù lao nhỏ nằm ở trên sông Tiền luôn mọi người nha. Ở Cù Lao này người ta trồng nhãn rất là nhiều. Và ở đây là cái loại nhãn xuồng. Rồi, đi thôi, vậy.
Một trong những hoạt động không thể bỏ sót nếu bạn đang đi Mekong đó chính là trải nghiệm đạp xe đạp vòng quanh đường làng, và đặc biệt là ở trên Cù Lao này. Ở miền Tây người ta dùng từ Cù Lao có nghĩa là chỉ một cái hòn đảo các bạn ha, nằm một cái hòn đảo nằm ở trên sông luôn thì mình gọi là Cù Lao. Trong tiếng Anh thì chỉ gọi là Island thôi. Ok đó, bây giờ mình đang ở Cù Lao Tam Hiệp Island. Ok, cái đường dằn quá. Rồi bây giờ chúng ta sẽ dừng ở điểm đầu tiên trong cuộc hành trình đạp xe đạp của chúng ta nha mọi người. And if she stay here to work for the whole day, she can make around 14 pieces like Wow, this. that's a lot. One of the garment she buy it from her nephew actually helped her to buy it from the market, and then they also hire somebody, you know, to cut it into smaller pieces. Then they can tie it together like this. You can see how our guys support the local economy. So they get it home as a souvenir, a foot mat. Again, for those who don't know, this is foot mat. Only 10,000 dong for a piece. I can answer. I really haven't had that. Maybe these two. This stays still for the boat going on around Vietnam as well. So this one, he made it for Tây Ninh province, which is about 70 kilometers away from Saigon. Và đây là điểm tham quan thứ hai của Tụi Long một buổi sáng ngày hôm nay. Một cơ sở điêu khắc gỗ của một thanh niên trẻ ở trên Cù Lao Tam Hiệp. Từ những khối gỗ vô tri vô giác như thế này mà anh có thể tạo tác thành những tác phẩm nghệ thuật rất là đẹp như thế này các bạn. Rất là đẹp luôn. Due to the salt water this season, it's really hard time for farmers to take care of their gardens. So it's not as green and lush as it used to be. Here you can see a lot of like vases of cactus. Oh, I love the shape of cactus right here. Đây là vườn hoa kiển của một gia đình ở trên Cù Lao Tam Hiệp. Họ trồng chỉ vì sở thích thôi chứ không phải để kinh doanh. Tuy nhiên do mùa này nước sông nhiễm mặn cho nên nó đã ảnh hưởng hầu hết tới cây trồng ở đây. Bây giờ thì mình quay trở lại Úc Trinh Homestay để hái hoa đậu biếc mọi người ơi. Wow, đây nè. Bông đậu biếc nè. Oh yeah. Bây giờ hai chàng trai của chúng ta sẽ hái bông đậu biếc. Hái bông nào? Bông nào cũng được. Đây, ok. So many right here guys. Có bao nhiêu hái bấy nhiêu. There's a huge difference between like Saigon, like Ho Chi Minh City, and this place. Yeah, I feel like the peaceful life around here, and the atmosphere is so cool. Okay, yeah, that's all. Okay. My experience is like I really like to go on the boat too, and I can see the vastness of our countries, and I love it very much. I really appreciate to have the chance to Cool. go in here. You've been to the Mekong before, or this is your first time ever? Several times already, right? Yeah. Okay, cool. Rồi đây mọi người, Long sẽ cho các bạn thấy đây là hoa đậu biếc nha. Thì cái này mới phơi được một nắng thôi, còn bên đây đã phơi được 2-3 nắng rồi nè. Thì nó sẽ khô và nó rất là nhẹ. Thì cái hoa đậu biếc này nó có một cái màu rất là đặc biệt. Long sẽ pha trà cho các bạn xem nha. Mình có thể đổ rau câu hoặc là nấu sôi hay như thế nào đó thì mình có thể dùng nó để làm màu ha. Và cái hoa đậu biếc này khi mà phơi khô lên thì mình có thể uống giống như trà luôn ha. Rất là ngon và bổ luôn. Các bạn thấy không, bây giờ sau khi mà cho nước sôi vào mình sẽ quậy và bắt đầu nó sẽ chuyển màu từ từ. Và nếu các bạn muốn uống chua một chút xíu thì chúng ta có thể nặn một chút xíu tắc vào và bạn sẽ thấy màu sắc nó chuyển sang màu tím hồng rất là đẹp luôn. Chúng ta sẽ quậy đều một chút xíu. Đó, thì cái màu nó sẽ chuyển sang màu hồng rất là rõ. Đó, như vậy là chúng ta đã có một ly trà đậu biếc hương tắc rất thơm. Các bạn ơi, bây giờ thì chị xíu của chúng ta đang nấu rau câu nha mọi người. Đó. Thì hồi sáng Long có chia sẻ với các bạn về hoa đậu biếc rồi đó, đúng không? Thì mình sẽ lấy cái màu đó để mình nấu rau câu dừa nha mọi người. Đây chính là rau câu, bột rau câu nấu với nước dừa đúng không? Đó, bột rau câu nấu với nước dừa tươi. Bây giờ mình đổ cái màu vô các bạn, đó thấy chưa? Các bạn thấy chưa? Đó, thấy cái magic của nó chưa? Cái phép thuật của nó chưa? Đó. Cái màu nó xanh biếc, đúng là xanh biếc, đẹp luôn. Đó, bây giờ mình đổ ra cái khay nè. Cái khay nó càng rộng thì nó sẽ càng mau nguội.
sao màu đặc xíu rồi em. đó. Wow, và đây chúng ta đã có thành phẩm rau câu hoa đậu biếc. Sau mấy tiếng chờ đợi thì cuối cùng Long đã được thưởng thức món ăn này rồi các bạn. Rất là ngon, vị rất là thanh luôn. Và đây là lần đầu tiên Long được ăn cái món này. Nếu các bạn thích món tráng miệng độc lạ này thì Long nghĩ các bạn hoàn toàn có thể làm dễ dàng tại nhà. Vậy là ngày trải nghiệm thứ 2 trên Cù Lao Tam Hiệp của Long cũng đã kết thúc. Và Long sẽ hẹn gặp lại các bạn vào video thứ 3 là ngày cuối của Long trên Cù Lao này các bạn nha.